Hi, xin chào cả nhà. Hôm nay mình dẫn cả nhà xem một cái ruộng hành này nha, nhìn rất là mê luôn. Đây là cái ruộng hành lá nha. Đây là khoảng chừng tầm 1 công thôi. Hiện tại là ở xã Mỹ Long nha cả nhà. Mỹ Long, xã Mỹ Long, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh nha. Mình đi ngang gặp cái chị này trồng hành á, chị nói là ngon hơn trồng lúa nhiều luôn. Cái này là 1 năm là chỉ trồng được có 2 lần thôi, do cái mùa nắng á, nó dễ trồng hơn mùa mưa nha. Chị tưới mất khoảng mấy tiếng đồng hồ để tưới. Hành này chỉ trồng trong 45 ngày là có thu hoạch rồi, mà cái giá hành hiện tại á, là nó cũng không có cao mấy, từ 10 đến 15 ngàn ký thôi, nhưng mà cũng cho thu nhập rất là khá luôn. Chị nói trồng 1 công này á, là trong 45 ngày là chị thu khoảng 30 triệu, nhưng mà cũng khá là cực nha cả nhà, do mình phải bắt sâu nè, bắt sâu rồi xịt thuốc, rồi tưới nước, rồi bón phân nữa. Vì trồng hoa màu này á, mà không có kỹ thuật á, là sâu nó ăn hết luôn và cây nó không phát triển luôn nha cả nhà. Cái này là đa số là chị nói là dùng phân á, để tưới cho nó, không có dùng phân hữu cơ đâu, toàn là phải dùng phân hóa học không đó. Sử dụng phân ba màu với phân ure á, pha chung với nhau để tưới. Những cái clip hành này rất là ngon luôn. Chị nói là còn khoảng chừng cỡ 5 ngày đến 10 ngày nữa thôi là chị nhổ bán rồi đó. Đó, cả nhà thấy không? Nhìn rất là mê mắt luôn. Mà mình cũng không ngờ là trồng cái này á, lại có cái thu nhập cao như vậy đó. Là có 1 công mà trồng trong vòng 45 ngày mà thu về 30 triệu là quá ngon luôn. Ngon hơn trồng lúa luôn nha cả nhà ha. Đó, cái clip hành của chị nè, thấy không, mê không? Bụi nào bụi nấy nó nở bự ra vậy đó. Ngoài cái trồng hành này ra, chị còn trồng thêm rau cần nữa nha cả nhà. Ở cái ruộng kế bên đó là có rau cần nữa, nhưng tại mình cũng không có nhiều thời gian á, mình chỉ quay cái ruộng hành của chị này thôi. Cái ruộng rau cần đó thì chị nói là thu hoạch ngon hơn hành, dù cho giá nó rẻ hơn nhưng mà trồng nó lãi hơn, do cái cân nặng của nó, cái cân nặng của rau cần á, nó nó nặng hơn hành nên là bán được giá hơn nữa, bán được cái ký hơn á, nhiều cái ký hơn. Tuy là nó rẻ hơn, có khi rẻ hơn hành, nhưng mà cái ký nặng nó, cái trọng lượng nó nhiều hơn, nên là chị nói cái trồng cái rau cần ngon hơn hành nhiều lắm, mà rau cần nó lại ít sâu nữa. Rồi chị tưới từ sáng tới giờ này luôn á cả nhà, tưới phải đi kéo ống như thế này nè. Đó, ở trong là có cái cung tưa chạy á, cung tưa bơm từ giếng lên kéo để tưới đi từng luống vậy đó. Tối thì phải thức bắt sâu ha, rồi đúng ngày thì phải tưới phân, nên là cái cuộc sống của nhà nông cũng khá là cực luôn. Kênh của mình thì chuyên chia sẻ những cái video về làm nông nha cả nhà, như trồng lúa, rồi trồng một số cây ăn quả, trồng hoa màu, rau, cây cảnh. Mời cả nhà chia sẻ để kênh mình phát triển nha. Ai mà chưa đăng ký thì ấn nút đăng ký để ủng hộ mình nha. Mình có dịp sẽ quay những cái video ở đồng quê, thôn dã, mà nông dân canh tác trồng những cái loại cây mà ở thành phố Sài Gòn còn không có nha cả nhà. Cái này là không phải ai cũng có thể trồng được đâu, mình phải hiểu và có kỹ thuật trồng. Như chị này là chỉ có cái thâm niên trồng khoảng 10 năm rồi, nên là trồng rất là tốt luôn. Chứ bình thường mình trồng vậy là nó bị sâu ăn hết, sâu ăn lá. Chị nói là đêm nào cũng phải bắt hết á, nhưng mà xịt thuốc cũng rất là nhiều luôn, nên là mình thấy đồ ngoài chợ chưa chắc là đồ sạch đâu nha cả nhà. Nên là thuốc, chị nói thuốc nhiều lắm luôn, không có thuốc là sâu nó ăn không còn cái gì hết, không có thu hoạch được đâu. Đây là cái bí mật của người trồng thôi, còn cái việc ăn độc hay không là chuyện của người tiêu dùng nữa. Nên là nhiều khi mấy cái
siêu thị nơi này kia á, mà nhập hàng về không rõ nguồn gốc á, cũng nguy hiểm lắm. Ở đây người ta xịt thuốc thiệt nhưng mà người ta cách cái thời gian ra, người ta có thời gian cách ly nha cả nhà. Thí dụ là cách ly khoảng 2 tuần thì người ta mới nhổ bán. Còn một số người á, người ta xịt rồi á, ngày sau người ta nhổ bán liền á, thì rất là ảnh hưởng đến sức khỏe. Mình không biết á, là ăn vô toàn là thuốc trừ sâu không á, nó nhiều khi nó không có độc liền á, nhưng mà nó gây ra những cái bệnh sau này mình cũng không có biết được đâu. Tại vì nó cái chất độc nó ngầm vô á, nó không có phát tán liền, do cái chất độc cái lượng nó ít á, mình lâu ngày nó tích trữ trong cơ thể tạo thành một cái bệnh mà mình khó phát hiện được. Khi mà phát hiện ra là bệnh nặng rồi đó. Đây là cái hành lá, hành cọng bự nha, chứ không phải hành thơm nha cả nhà. Hành loại mà hành xào á, nhìn cái bụi nó rất là to nè, thấy không? Mà đặc biệt cái là mình nhìn thấy ở khu vực này rất là gió nhiều lắm nha, nhưng mà hành lại không gãy. Đó là cái hay của cái nhà nông ha, người ta làm sao cho trồng hành rất là cứng. Mình thì trồng ở nhà trồng ăn có ít mà gió như thế này là gãy hết, gãy nó cụp xuống hết trơn. Chị này trồng là nó đứng sững nguyên bụi vậy, nhìn rất là đẹp luôn. Còn giữa mấy clip hành nó rau đay nó mọc rất là nhiều luôn, mà chị cũng nói không có thời gian mà bẻ. Nội mà bẻ rau đay này bán không cũng là tiền nhóc luôn đó cả nhà. Cái này là mình tình cờ đi ngang rồi mình thấy chị tưới, mình xuống mình hỏi thăm thôi, tại mình thích trồng những cái loại như thế này nè. Mình thì không có dịp mà trồng, không có cơ hội mà trồng nhiều vậy đâu, trồng ít ăn thôi ha, trồng trong mấy cái chậu thuộc xốp rồi nhỏ nhỏ thôi. Còn chị này là trồng dạng như canh tác hoa màu quanh năm để bán á. Chị hết vụ này là tới giờ trồng vụ khác. Như cái đất này á, là trước kia mới vụ vừa rồi á, là chị trồng ớt hiểm. Xong cái vụ ớt hiểm thì chị xuống tới gốc hành này nha cả nhà. Hành này á, là chị nói là không có lấy giống, không có mua giống nha, giống của nhà chị để lại á, là từng cái tép á, từng cái tép nhỏ nhỏ cấy xuống rồi từ từ á, mình bón phân, mình tưới nước đúng đó là nó tự động nó ra cái bụi lớn như thế này, tức là nó lớn lên như thế này thôi. Từ ngày mà mình cấy là ngày xuống giống á, cho tới ngày mà thu hoạch á, là 45 ngày, là 1,5 tháng á cả nhà. Theo như cái chị này nói á, thì mình trồng một công hành như thế này á, là thu về khoảng 30 triệu, là gần gần bằng cái gấp đôi cái trồng lúa nha cả nhà. Tuy là nó thu hoạch cao nhưng mà khá là cực hơn trồng lúa nha. Trồng lúa mình không có tưới như thế này đâu, trồng lúa mình chỉ dặm bón phân đúng là thuốc men rồi thôi, chứ còn mà cái này tưới mỗi ngày sáng chiều 2 lần, rồi tối phải bắt sâu nữa, nên là tốn cái thời gian dữ lắm. Chị nói là nhà chị phải mấy người phụ á, phụ bắt sâu, phụ tưới phân rồi đó. Chứ cái này á, với lại cái đất này là đất dạng như đất dòng nữa nha, chứ còn mà ai mà đất mà thấp quá, nước nhiều rồi đó, cái vùng mà trồng lúa nước á, thì không thể nào mà trồng như chị được. Chị là ở chỗ này á, là có thể trồng lúa được, mà có thể là trồng hoa màu được luôn. Cái đất này nó không có thấp mấy, do cái này nó cũng gần đường á, nên là chị chuyên canh tác hoa màu, không có trồng lúa. Gần thì có người trồng lúa, nhưng mà chị này thì chỉ để trồng hoa màu thôi, ớt rồi hành rồi rau cần, xà lách rồi thôi. Chị này thì trồng quanh năm nha. Mà những cái clip hành này phải nói là rất là tốt luôn. Mình đi rất là nhiều nơi mà chưa có gặp chỗ nào mà trồng nhiều như chị này luôn á. Người ta trồng chỉ trừ 5 clip 7 clip thôi, còn chị này trồng thôi quá chừng luôn, nhìn mà mắt mê luôn vậy đó. Rồi xin chào và hẹn gặp lại cả nhà nha.